Hello, chào anh em nhé. Đây xin giới thiệu với anh em, đây là bộ nguồn của relay là 90 của GE. Đây là dòng relay bảo vệ xoa lệch dọc đường dây của hãng GE. Đây là module nguồn. Cái module nguồn này thì nó sẽ nằm riêng biệt trong bộ module của relay. Một relay nó có rất nhiều các cái module khác nhau. Module nguồn, module mạch tín hiệu, module mạch dòng, mạch áp. Có rất nhiều các cái module khác nhau. Module xử lý trung tâm thì đây Điện Việt Nam tiếp nhận để sửa chữa hai cái module này. Nếu bạn thấy video bổ ích, hãy like và chia sẻ cho mọi người. Đừng quên đăng ký và ấn vào chuông thông báo để không bỏ lỡ video mới nhất nhé.